Người phụ nữ quỳ xuống dập đầu 8 cái trước chồng, chỉ mong anh ta cứu con gái bị kẹt trong biển lửa. Nhưng người đàn ông lại dành cơ hội duy nhất cho con trai của người yêu cũ, để mặc con gái ruột bị ngọn lửa nuốt chửng. 3 năm sau, người đàn ông bị kẻ thù trả thù. Anh ta và người yêu cũ cùng bị bắt làm con tin. Một lần nữa đối mặt với lựa chọn sinh tử. A Nguyệt, làm người không được tham lam. Hai người phụ nữ này đều xinh đẹp. Tôi cho anh một cơ hội lựa chọn. Tưởng Nguyệt, cứu tôi không muốn chết. Giang Cảnh nở nụ cười cay đắng. Họ cưới nhau 8 năm, giữa cô và người yêu cũ của anh ta. Ôn Tuyết mãi mãi là lựa chọn đầu tiên của anh ta. Con ruột của mình anh ta cũng bỏ rơi. Huống chi là cô. Tôi chọn anh ta. Tưởng Nguyệt gần như không chút do dự, anh ta chỉ tay về phía Giang Cảnh. Khi trong mắt Giang Cảnh lóe lên tia sáng khó tin. Nhưng anh ta lại rời ánh mắt đi, tôi chọn anh ta phải chết. Nghe câu này, Giang Cảnh bật cười. Quả nhiên vậy. Sao mình cứ mãi kỳ vọng vào anh ta chứ? Tưởng Nguyệt lạnh lùng nhìn cô, nhưng ánh mắt như bị thứ gì đâm vào. Kể từ khi con gái họ qua đời, cô không còn cười nữa. Nhưng khi lời anh ta vừa dứt, Giang Cảnh bị ném xuống biển không chút do dự. Nước biển lạnh buốt, thấm vào trái tim đã tê dại của cô. Cô không cảm nhận được nỗi đau của cái chết. Điều duy nhất đáng tiếc là chưa kịp nói lời ly hôn với Tưởng Nguyệt. Nếu được làm lại lần nữa, mình tuyệt đối không chen chân giữa anh ta và Ôn Tuyết. Chỉ muốn bảo vệ con gái thật tốt. Mẹ ơi, mẹ đừng chết. Khi Giang Cảnh mở mắt lần nữa, thấy cô bé đầy nước mắt trước mặt. Mình chết rồi sao? Vậy là mẹ con mình đoàn tụ rồi đúng không? Niệm Niệm đừng khóc. Mẹ đây, mẹ sẽ không rời xa Niệm Niệm nữa. Vừa rồi quá vui mừng, Giang Cảnh không để ý. Giờ mới thấy đầu óc choáng váng. Trán cũng nóng ran. Là ma rồi mà vẫn bị bệnh sao nổi? Hay là mình sống lại rồi? Nghĩ đến đây, cô thở gấp hơn. Rồi cảm thấy cơ thể cực kỳ khó chịu. Nhưng đầu óc lại tỉnh táo lạ thường. Điều đầu tiên cô muốn làm là ly hôn. Lúc này, cánh cửa gỗ bị đẩy mạnh. Đồ lười, không trông chừng mày, mày lại lén nghỉ không nấu cơm. Chồng mày gọi bảo hôm nay dẫn người về. Mau đi vo thêm gạo. Người nói chuyện, mày rậm, mắt tam giác, toát lên vẻ cay nghiệt rõ ràng. Chính là mẹ kế của Tưởng Nguyệt, Lý Tố Cầm, cũng là mẹ chồng của cô. Chồng mày khó khăn lắm mới về một lần. Mày phải biết nắm cơ hội. Mặt mũi xinh xắn mà có ích gì. Cơm nấu không ngon, làm việc đồng áng thì lười biếng. Nhà người ta bụng to vẫn làm việc. Mày bụng chẳng động tĩnh gì lại thích trốn việc. Mẹ con không khỏe, không nấu cơm được. Người lớn nói chuyện, còn nhóc như mày chen vào làm gì? Nói to thế này, ai không biết còn tưởng nhà họ Tưởng có chuyện. Cha mẹ thổi kèn đám ma đấy. Mày nói gì? Bà ta nghi ngờ mình nghe nhầm. Giang Cảnh từ khi gả vào, luôn như cô dâu nhỏ chịu đựng mọi thứ. Chưa từng cãi lại. Những lời sắc bén này lại từ miệng cô thốt ra. Cơm thì tôi không sức nấu. Nếu lo con trai quý báu của bà không có cơm ăn, tốt nhất tự đi mà làm. Không thì cùng nhau chịu đói. Kiếp trước biết Tưởng Nguyệt sắp về, cô cố chịu khó chịu làm mấy món sở trường. Kết quả anh ta dẫn về một cặp mẹ con, món duy nhất có chút thịt. Toàn bộ vào bụng họ. Kiếp này cô không ngu như trước. Để làm trâu làm ngựa phục vụ nữa, cô phải giữ sức. Để nói rõ ràng với Tưởng Nguyệt. Nghe nói em không khỏe. Không khỏe ở đâu? Anh không cần lo, tôi không sao. Tưởng Nguyệt nhíu mày. Trước đây mỗi lần anh ta về, Giang Cảnh luôn cười không ngớt. Quanh quẩn hỏi han anh ta. Lần này thái độ với anh ta lại thay đổi. Lần này tôi có nửa tháng nghỉ phép. Tốt lắm. Tưởng Nguyệt hơi thả lỏng lông mày. Quả nhiên cô ấy giận vì tôi lâu không về. Lần này có thể ở bên cô ấy nhiều hơn. Còn Giang Cảnh thì nghĩ, nửa tháng đủ để làm thủ tục ly hôn. Anh không phải dẫn khách về sao? Đi tiếp khách đi. Để Niệm Niệm chăm sóc tôi là được. Tôi nghỉ một lát. Vậy em nghỉ trước đi. Tối nay tôi có chuyện muốn bàn với em. Tốt thôi, tôi cũng có chuyện muốn nói với anh. Tưởng Nguyệt xoa đầu cô con gái bên cạnh. Lấy từ túi ra một dây đeo có khóa bình an bằng vàng. Đây là quà bố tự tay làm cho con. Nhận lấy nhé. Ly hôn thì ly hôn, nhưng con gái tôi không thể thiếu thứ gì. Lý Tố Cầm bên cạnh nhìn đến đỏ mắt. Thứ tốt như vậy, đưa cho một đứa con gái thật phí của. Nhưng bà ta vẫn sợ người con riêng này. Đành miễn cưỡng đi nấu cơm. Sau khi hai người rời đi, Giang Cảnh nhìn sang con gái. Niệm Niệm, nếu mẹ ly hôn với bố, tức là không sống cùng nhau nữa, con muốn ở với ai? Với mẹ định đi sao? Bố còn cần con nữa không?
Dù mẹ không cần gì, cũng phải mang con theo. Giang Cảnh nghỉ ngơi trong phòng suốt. Đến khi cơm xong, có người gõ cửa. Người gọi cô là Ôn Tuyết. Chị là Giang Cảnh phải không? Tôi về cùng anh Tưởng. Tôi tên Ôn Tuyết. Chắc chị nghe anh Tưởng nhắc đến rồi. Tôi thật sự chưa nghe anh ta nhắc gì. Nhưng tên này nghe quen quen. Chắc vì nó khá phổ biến. Ôn Tuyết vốn luôn được khen tên đẹp. Sắc mặt lập tức thay đổi. Mắt Giang Cảnh thoáng qua tia chán ghét. Cô và Ôn Tuyết vốn không đội trời chung. Hà tất giữ vẻ lịch sự giả tạo. Lý Tố Cầm thấy Ôn Tuyết cúi đầu bước ra sau, nhìn như vừa chịu ấm ức. Bực tức với Giang Cảnh trào lên. Sao mày không chút lễ phép nào vậy? Để khách đi sao không quan tâm? Ôn Tuyết là góa phụ của liệt sĩ, phải đối xử tử tế với người ta. Cô ấy sẽ ở nhà mình một thời gian. Từ mai nấu cơm làm nhiều hơn chút. Còn Tiểu Dương, con của Tiểu Tuyết, để Niệm Niệm dẫn nó đi chơi, dặn nó đừng bắt nạt em. À, phòng cũng nhường cho Tiểu Dương nhé. Nó là con trai, mày với Niệm Niệm ở chung phòng là được. Giang Cảnh không đáp lại bà ta, mà nhìn sang Tưởng Nguyệt bên cạnh. Với việc bắt cô phục vụ mẹ con Ôn Tuyết, để con cái nhường phòng cho một cậu bé, anh ta chẳng có ý kiến gì. Không ý kiến, tức là đồng ý. Giang Cảnh cười lạnh. Quả nhiên mọi thứ đều có dấu hiệu từ trước. Phản ứng gì đây? Nói với mày mà nghe không thấy à? Đây là cái anh gọi là bàn bạc sao? Nếu tôi không đồng ý thì sao? Tưởng Nguyệt khẽ nhíu mày, nhìn Giang Cảnh. Ánh mắt bình thản như thể cô đang làm quá. Họ chỉ ở tạm thôi. Đợi tổ chức sắp xếp xong, họ sẽ dọn đi. Không ảnh hưởng gì đến em đâu. Tôi không đồng ý. Nhà này có họ thì không có tôi thì không có họ. Nếu anh cứ nhất quyết giữ họ lại, thì cuộc sống này chẳng cần tiếp tục nữa. Chúng ta ly hôn đi. Giang Cảnh, em đang làm loạn gì vậy? Giận rồi cũng phải có chừng mực chứ. Từ lúc tôi về đã thấy em không bình thường. Giờ vì chuyện nhỏ này, lại đòi ly hôn. Lý Tố Cầm nhìn dáng vẻ của Giang Cảnh, chỉ thấy buồn cười, diễn trông giống thật. Nhưng Giang Cảnh muốn ly hôn, trời sập cũng không thể. Hồi đó chính cô ta mặt dày bám lấy Tưởng Nguyệt. Lợi dụng lúc Tưởng Nguyệt say không tỉnh táo, chiếm lợi thế của anh ấy, giờ chỉ dựa vào việc hôn nhân quân nhân khó ly, mà ra vẻ bà chủ ở đây. Người ta là gia đình liệt sĩ đấy. Mày có chút lòng trắc ẩn nào không? Lời này mà đồn ra ngoài, người không biết còn tưởng nhà họ Tưởng máu lạnh. Đến mẹ góa con côi cũng không chứa nổi. Chăm sóc họ một thời gian thì mất miếng thịt nào của mày. Mày là quân nhân, sao lại nhỏ nhen thế này? Mày không biết tự trọng, nhà họ Tưởng còn cần thể diện. Bà đừng nói nữa, tôi vốn cũng ngại ở lại. Là anh Tưởng khăng khăng muốn, thôi bỏ đi vậy. Mọi người đừng vì tôi mà bất hòa. Tôi sẽ dẫn Tiểu Dương rời đi ngay. Xin lỗi vì làm phiền gia đình mọi người đoàn tụ. Cưới nhau 3 năm, chưa từng thấy chồng nở nụ cười với mình. Nhưng bạn chiến đấu vừa đi, anh ta đã tươi cười đón tiếp họ. Giang Cảnh sống lại, quyết định dẫn con ly hôn. Đều tại cô, Ôn Tuyết. Cứ thế này mà bỏ đi, hàng xóm sẽ nghĩ sao về chúng ta? Chắc họ tưởng chúng ta không dung nổi mẹ con họ. Chưa kịp ăn miếng cơm đã đuổi người ta đi. Thể diện đều bị mày làm mất hết. Tưởng Nguyệt, anh đi đuổi theo họ. Đừng để người ta cười chê. Không được đánh mẹ con. Đứa con sinh ra chẳng giống nhà họ Tưởng, chẳng đáng yêu chút nào. Giang Cảnh vẫn đang choáng váng, giọng to của Lý Tố Cầm làm tai cô ù đi. Cô dắt Niệm Niệm đến bàn ăn ngồi xuống. Trước tiên múc cơm và canh cho con, rồi gắp cái đùi gà vào bát con bé. Mày có biết phép tắc không? Trưởng bối và khách chưa động đũa, mày đã ăn trước rồi. Bữa này là nấu cho Tưởng Nguyệt và Ôn Tuyết. Con nhóc như mày xứng sao? Lời bà ta chưa dứt, đã bị tiếng đập bàn của Giang Cảnh làm giật mình. Tiếng động lớn đến mức bát đĩa trên bàn rung lên. Nói thêm thừa thãi nào nữa, tôi lật sạch đồ ăn luôn. Đừng ai ăn nữa cho xong. Đồ vô lễ, mày phản rồi à? Có giỏi thì trước mặt Tưởng Nguyệt nói vài câu xem. Nếu anh ta biết, lương anh ta gửi tôi đều vào túi bà. Mang đi giúp đỡ em trai nhà bà. Im mồm, im mồm. Ăn đi, nghẹn chết cũng chẳng ai quan tâm. Giang Cảnh lặng lẽ giấu đôi đũa trong tay. Nếu để Lý Tố Cầm biết, ngay khi cô đập bàn vừa nãy, đôi đũa trong tay đã bị bẻ gãy. Chắc bà ta sợ đến mức chẳng cần nhắc Tưởng Nguyệt. Anh ta vốn nổi tiếng khỏe mạnh, từ nhỏ đã rất khỏe. Nhưng Giang Cảnh rõ ràng cảm nhận được, vừa rồi sức mình còn lớn hơn. Chẳng dùng bao nhiêu lực. Niệm Niệm ăn nhiều chút. Ăn no uống đủ xong, Ôn Tuyết và Tưởng Nguyệt cũng quay lại. Tưởng Nguyệt bé Lục Tiểu Dương, anh ta vốn thích sạch nhưng chẳng chút khó chịu. Tay Lục Tiểu Dương đầy dầu mỡ nằm áo anh ta. Ôn Tuyết mắt đỏ hoe, đứng cạnh anh ta. Người không biết còn tưởng họ mới là gia đình 3 người. Giang Cảnh nhìn cảnh này, mỉm cười. Xem ra anh đã nghĩ rõ rồi. Nếu vậy, anh làm báo cáo xin ly hôn đi. Thủ tục nào cần tôi sẽ phối hợp.
Thứ khác tôi không cần, nhưng Niệm Niệm phải theo tôi. Không thể. Giọng Tưởng Nguyệt trầm xuống, quyết đoán, không rõ là ly hôn không thể hay Niệm Niệm không thể đi. Tưởng Nguyệt, anh không làm tròn vai trò người cha, giờ ôm con nhà người ta không buông. Anh đã bế con gái mình được bao lần? Sinh nhật còn anh biết là ngày nào không? Ngày lễ lớn nhỏ anh đã ở bên con bao giờ? Tôi thông cảm cho nghề nghiệp của anh. Nhưng con gái tôi sẽ tự nuôi. Cô lại liếc nhìn. Tưởng Nguyệt vẫn chưa đặt ánh mắt đầy mỉa mai. Xem ra, anh chỉ không làm tốt vai cha của con mình. Còn làm cha con nhà người ta thì rất ổn. Tôi đã nói rồi, nhà này có tôi thì không có họ. Có họ thì không có tôi. Anh đã dẫn họ về, thì ly hôn đi. Không thương lượng. Giang Cảnh, em cứ muốn làm căng thế sao? Tôi chỉ đưa vợ con đồng đội. Ở tạm nhà mình vài ngày. Em phản đối cái gì chứ? Tôi không làm căng để ly hôn. Tôi nghiêm túc. Tốt, tùy em. Anh ta nói xong, mắt nhìn chằm chằm Giang Cảnh. Thấy cô ngỡ ngàng. Không ngờ Giang Cảnh như chút được gánh nặng. Ngay giây sau, bước lớn vào phòng. Chắc khóc rồi. Ôn Tuyết, cô đừng để tâm. Giang Cảnh nóng tính, làm ầm lên rồi sẽ qua. Cô ấy đâu dám ly hôn thật. Cô và Tiểu Dương cứ yên tâm ở lại. Chẳng mấy chốc, Giang Cảnh từ phòng bước ra, cất kỹ tiền lấy từ trong phòng. Bế Niệm Niệm rồi đi thẳng ra ngoài. Đừng quên làm báo cáo. Xong thì báo tôi. Chúng ta đi lấy giấy ly hôn. Để lại câu này. Cô bế con rời đi không chút lưu luyến, không dừng lại dù chỉ một giây. Ôn Tuyết trong lòng thầm cười. Đúng là cô gái quê nóng này. Còn chơi trò muốn bắt phải thả. Muốn Tưởng Nguyệt xuống nước. Đáng tiếc Tưởng Nguyệt không thích kiểu này. Không thể chiều cô ta được. Tùy cô ấy thôi, anh mau đuổi theo đi. Trời sắp tối rồi. Không an toàn đâu. Không cần, cô ấy muốn đi thì cứ đi. Tôi không tin cô ấy thật sự bỏ đi. Dắt theo con, cô ấy đi đâu được. Chẳng qua tối nay, cô ấy sẽ quay lại thôi. Rời khỏi nhà, không còn phải thấy cảnh gia đình ba người kia. Giang Cảnh lúc này bình tĩnh chưa từng có. Thậm chí còn cảm giác nhẹ nhõm như thoát khỏi gông cùm. Niệm Niệm trong lòng bỗng nắm chặt vạt áo cô. Mẹ thật sự đi sao? Đi, mẹ sẽ cho Niệm Niệm cuộc sống tốt hơn. Mẹ, có phải bố có con khác? Nên không cần chúng ta nữa. Không phải, là chúng ta không cần bố. Mẹ sẽ tìm cho Niệm Niệm một người bố tốt hơn. Nhưng chẳng phải chỉ có bố mẹ ở cùng nhau mới có Niệm Niệm sao? Con thấy đấy, bố có thể có con khác. Sao Niệm Niệm không thể có bố khác? Niệm Niệm như hiểu mà không hiểu. Nghĩ đến hôm nay bà nội bắt nạt mẹ. Bố bảo vệ đứa trẻ khác cũng không giúp mình. Bỗng cùng mẹ tỉnh ngộ. Con muốn đổi bố. Nhưng tuyệt đối không đổi mẹ. Yên tâm, mẹ tuyệt đối không rời xa Niệm Niệm. Trọng lượng trong lòng như nặng thêm. Cô quyết định gánh vác trách nhiệm làm mẹ. Tuyệt không để ai cướp mất hay làm hại con gái mình. Cô tính giờ nghỉ trưa của thư ký làng. Đến xin giấy giới thiệu lên thành phố. Đây không phải đồng chí Giang sao? Sao đột nhiên nghĩ thông vậy? Muốn lên thành phố tìm nhà ngoại. Một mình nuôi con. Đồng chí Tưởng không đi cùng à? Ừ, chỉ có tôi và con thôi. Sắp đến Tết rồi. Đi rồi thì nhớ về sớm nhé. Giang Cảnh không muốn nói nhiều, cầm giấy giới thiệu rồi rời đi. Cô đổi xe buýt đến huyện để lên tàu. Đến ga vẫn còn nhiều vé. Cho đến giờ mọi thứ vẫn suôn sẻ. Nhưng khi thật sự bước lên tàu xanh, bước chân cô có phần nhẹ bẫng. Đến khi ngồi xuống vẫn không ngừng run rẩy. Mẹ không khỏe sao? Mẹ không sao. Nhưng mẹ, trán mẹ nóng lắm. Di Hà bảo Niệm Niệm rồi. Nếu trán nóng, là bị bệnh. Mẹ phải uống nhiều thuốc. Uống nhiều nước nóng thì mới khỏe lại được. Được, mẹ sẽ uống nhiều nước nóng ngay. Để Niệm Niệm không lo. Đến ga thì trời đã chiều tối. Giang Cảnh chỉ có thể cố chịu đựng cảm giác khó chịu. Chẳng mấy chốc đã mơ màng ngủ thiếp đi. Cô lại mơ về chuyện cũ. Từ khi còn nhỏ, cô đã lớn lên ở làng. Nhà cô trọng nam khinh nữ, luôn mắng chửi hoặc đánh đập cô. Nhưng một ngày nọ, có vị sư đến làng, nói cô sinh ra đã phú quý, có thể mang phúc cho cả nhà. Từ đó, ánh mắt cha nhìn cô thay đổi. Sau này còn cho cô đi học vài năm, nhưng vẫn không hài lòng vì cô là con gái. Rồi sau đó làng gặp thiên tai. Lũ bùn đúng lúc nhấn chìm nhà cô. Còn Giang Cảnh lên huyện thay cha làm việc nên thoát nạn. Về đến nơi thì nhà không còn, gia đình cũng mất luôn. Tưởng Nguyệt xuất hiện như thiên thần giáng thế trong lúc ấy. Cứu cô khỏi khốn khó.
Cô yêu Tưởng Nguyệt cũng hứa cho cô một mái ấm, nhưng ai ngờ đó mới là khởi đầu của tuyệt vọng thật sự. Dù vậy, sau này còn một bước ngoặt. Khi cô kết hôn, có một cặp vợ chồng từ thành phố đến, mặc đồ sáng sủa, nổi bật, khác hẳn với người trong làng. Họ nói họ là cha mẹ thật của Giang Cảnh. Ngày trước xuống làng sinh con, bị nhầm lẫn đứa bé, van xin cô về với họ. Nhưng Giang Cảnh không tin, trong lòng cực kỳ bài xích những người thân lạ lẫm này. Cho đến sau này, cô nhận được tiền trợ cấp từ gia đình gửi đến, mới biết cha mẹ ruột đã qua đời, và tài sản họ để lại trước khi mất, hầu hết dành cho cô, đứa con gái ruột. Cũng vì vậy, Lý Tố Cầm bảo cô là sao chổi. Đi đến đâu, người thân ở đó mất mạng. Vì thế đuổi cô khỏi nhà họ Tưởng, nỗi buồn nghẹn ngào tràn ngập trong lòng. Giang Cảnh giật mình tỉnh giấc. Mở mắt ra đã thấy vẻ mặt lo lắng của Niệm Niệm. Mẹ, sao mẹ khóc vậy? Mẹ uống nước đi. Uống nước sẽ đỡ khó chịu. Cảm ơn Niệm Niệm, mẹ đã đỡ khó chịu rồi.